Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. 6 điểm nhấn cốt truyện chính trong tác phẩm Em đẹp hơn ánh sao của Đàm Tùng Vận. Bạn đã biết chưa? Em đẹp hơn ánh sao với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã bắt đầu phát sóng. Bộ phim xoay quanh công việc, tinh thần kinh doanh và ước mơ. Sự hợp tác đầu tiên giữa hai người đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi. Cốt truyện cho thấy những khó khăn của doanh nhân và tình yêu ngọt ngào, với dàn diễn viên phụ hùng hậu. Đạo diễn Trần Xương giỏi về những bộ phim tình cảm ngọt ngào. Những điểm nhấn của cốt truyện bao gồm sự phát triển tình cảm giữa một doanh nhân mới vào nghề và một giám đốc điều hành độc đoán, kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên phụ. Sự đan xen giữa ngọt ngào và ngược đãi trong đoạn giới thiệu, sự phản ánh những khó khăn của những người lao động, sự ngọt ngào của đoạn giới thiệu váy cưới và đạo diễn tài năng. Bộ phim với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Từ Khải đã bắt đầu phát sóng. Bộ phim xoay quanh công việc, khởi nghiệp và ước mơ. Thu hút sự chú ý của nhiều người hâm mộ. Sự hợp tác đầu tiên giữa Đàm Tùng Vận và Từ Khải, cặp đôi màn ảnh mới, cũng đã gây nên những cuộc tranh luận sôi nổi trong cộng đồng mạng. Mặc dù bộ phim ban đầu bị nghi ngờ do tranh cãi đạo văn xung quanh tiểu thuyết gốc, liệu tình cảm chính phú giữa hai người có thể đảo ngược đánh giá này không? Dưới đây là tóm tắt những điểm nhấn cốt truyện và thông tin phát sóng của Em đẹp hơn ánh sao, chúng ta hãy cùng đón chờ nhé. Giới thiệu cốt truyện Em đẹp hơn cả những vì sao. Kỷ Hành, Đàm Tùng Vận, tốt nghiệp một trường đại học danh tiếng. Đã làm việc chăm chỉ tại một công ty công nghệ trong 3 năm nhưng không được thăng chức. Để theo đuổi ước mơ của mình, cô đã kiên quyết từ chức và bắt đầu con đường. Nhóm đã phải đối mặt với nhiều thách thức trong giai đoạn đầu kinh doanh. May mắn thay, cô đã gặp Hàn Đình, Hứa Khải, chủ tịch của Dongguan Technology, một nhà đầu tư lạc quan về tiềm năng của họ. Trong quá trình khởi nghiệp, Kỷ Tinh đã trải qua vô số khó khăn và thất bại, thậm chí còn chia tay người bạn trai đã gắn bó nhiều năm. Nhưng với sự ủng hộ của bạn bè và đối tác kinh doanh, cuối cùng cô đã thành công và phát triển một mối quan hệ tình cảm khác với Hàn Đình. Giới thiệu dàn diễn viên của Em đẹp hơn ánh sao. Em đẹp hơn ánh sao, diễn viên Từ Khải. Hứa Khải vào vai Hàn Đình, một phù thủy kinh doanh có chiến lược xuất sắc và tài năng phi thường. Anh trở nên rất hứng thú với góc nhìn độc đáo của Kỷ Tinh và quyết định đầu tư vào kế hoạch kinh doanh của cô. Anh ta luôn bình tĩnh và lý trí, không giỏi xử lý các quá trình tương tác với Kỷ Tinh, những thay đổi tinh tế dần dần diễn ra và anh ta bị cô ảnh hưởng. Em đẹp hơn ánh sao, nữ diễn viên, Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận vào vai Kỷ Tinh. Tốt nghiệp một trường đại học danh tiếng và làm việc chăm chỉ tại một công ty công nghệ trong nhiều năm nhưng không có kết quả. Với ước mơ trong đầu, cô quyết tâm khởi nghiệp. Đối mặt với nhiều khó khăn trong giai đoạn đầu, cô đã kiên trì và dũng cảm đối mặt với thử thách. Kỷ Tinh có tính cách mạnh mẽ, đối xử chân thành với mọi người. Sự ấm áp của cô cũng khiến nhà đầu tư Hàn Đình cảm động. Mặc dù dũng cảm theo đuổi tình yêu, Kỷ Tinh luôn đặt sự nghiệp lên hàng đầu và nỗ lực tiến về phía trước. Dàn diễn viên phụ của Em đẹp hơn ánh sao. Hà Thụy Tiên vào vai Tô Lệ, bạn thân của Kỷ Hành, tính tình vui vẻ, dám yêu. Cô ấy cũng là một người phụ nữ mạnh mẽ tại nơi làm việc và có sự nghiệp thành công. Cao Hán vào vai Thiệu Dật Thần, bạn trai cũ nhiều năm của Kỷ Hành, tính cách dịu dàng, chu đáo. Do những vấn đề thực tế trong sự nghiệp và kế hoạch tương lai, cuối cùng cả hai buộc phải chia tay. 6 điểm nhấn trong cốt truyện của Em đẹp hơn ánh sao. Em đẹp hơn ánh sao hay những điểm nổi bật của cốt truyện. 1. Doanh nhân mới vào nghề ít chúa tể đẹp trai. Ông chủ chuyên nghiệp hống hách, lần này Hứa Khải chắc chắn lại vào vai ông chủ hống hách rồi. Trong Em đẹp hơn ánh sao, Kỷ Tinh. Một doanh nhân mới vào nghề do Đàm Tùng Vận thủ vai, và Hàn Đình, một nhà đầu tư mưu mô do Hứa Khải thủ vai,
phát triển từ những người cộng sự kinh doanh thành những người tình ngọt ngào. Những thách thức của doanh nhân khiến sự trưởng thành và tình yêu của họ trở nên cảm động, cũng gây ra rất nhiều cuộc thảo luận sôi nổi, với những người hâm mộ tranh cãi về vấn đề xếp hạng. Năm nay, Đàm Tùng Vận sẽ ra mắt 3 tác phẩm, bao gồm bộ phim tâm lý tình cảm Nơi công sở, Cô gái đẹp hơn ánh sao, bộ phim cổ trang Đời đường Lệ Thư Cẩm Gia và bộ phim cổ trang Lê Tiểu Giao. Từ Khải cũng có 3 bộ phim truyền hình ăn khách, cụ thể là phim viễn tưởng Ngày hôm nay cầu nguyện, phim cổ trang truyện cổ tích Trình Hoàng và bộ phim sắp ra mắt Đẹp hơn cả vì sao. Nhưng nhiều người thực sự mong chờ xem hai diễn viên chính có khuôn mặt trẻ thơ này sẽ tạo nên những tia lửa gì. Em đẹp hơn ánh sao điểm nhấn cốt truyện 2. Tất cả các vai phụ đều là những gương mặt quen thuộc. Ngoài hai diễn viên chính là Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, dàn diễn viên phụ của Đẹp hơn cả vì sao cũng không kém phần ấn. Vai phụ Thiệu Dật Thần lại hợp tác với Từ Khải, đây là lần thứ 4 hai người hợp tác. Tôi tin rằng hai người đã tích lũy được rất nhiều sự hiểu ngầm trong quá trình hợp tác. Nữ diễn viên phụ Tô Lệ do Hạ Thụy Hiên thủ vai, cô cũng từng hợp tác với Đàm Tùng Vận và Từ Khải nhiều lần. Cô đã để lại ấn tượng về kỹ năng diễn xuất tuyệt vời trong mọi bộ phim cô tham gia trước đây, khiến nhiều người hâm mộ mong đợi vào diễn xuất của từng vai diễn. Sự tham gia của những diễn viên thực lực này đã tô điểm thêm rất nhiều màu sắc cho bộ phim. Những điểm nhấn cốt truyện của Em đẹp hơn ánh sao 3. Sự đan xen ngọt ngào và buồn bã trong đoạn giới thiệu. Trailer của Em đẹp hơn ánh sao vừa được tung ra. Màn tương tác ngọt ngào cùng những khoảnh khắc ấm áp giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải ngay lập tức thu hút được nhiều sự chú ý. Hai nhân vật chính trong viết của người lớn, mối quan hệ mơ hồ khiến trái tim mọi người đập nhanh hơn. Tuy nhiên, đoạn giới thiệu cũng tiết lộ rằng hai người đã cãi nhau dữ dội vì sự khác biệt trong nghề nghiệp và trải qua cuộc chia ly đau đớn. Những giọt nước mắt của Đàm Tùng Vận khiến khán giả đau lòng. Cốt truyện ngọt ngào và tàn khốc khiến cư dân mạng háo hức mong chờ ngày phát sóng chính thức của bộ phim này. Em đẹp hơn ánh sao điểm nhấn của cốt truyện 4. Phản ánh chân thực những khó khăn của người lao động nhập cư. Trong Em đẹp hơn ánh sao, Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, dần mất đi động lực trong cuộc sống công việc tẻ nhạt và cuối cùng quyết định nghỉ việc và khởi nghiệp, phản ánh tiếng nói của nhiều người lao động trong thực tế. Cô đã dũng cảm thực hiện bước đầu tiên để theo đuổi ước mơ của mình. Mặc dù con đường khởi nghiệp đầy rẫy những trở ngại và thử thách, nhưng Kỷ Tinh không bao giờ dễ. Miêu tả tinh tế về quá trình kinh doanh trong tiểu thuyết gốc rất ấn tượng, và những người hâm mộ cuốn sách đang mong chờ phiên bản truyền hình sẽ tái hiện một cách trung thực. Đặc biệt là những cốt truyện chiến tranh kinh doanh hấp dẫn. Bộ phim này thực sự tái hiện những khó khăn, vất vả của những người lao động nhập cư, khiến mọi người cảm thấy đồng cảm. Những điểm nổi bật của cốt truyện Em đẹp hơn ánh sao 5. Bản xem trước váy cưới làm tăng kỳ vọng. Trong đoạn giới thiệu, chúng ta có thể thấy hai nhân vật chính mặc váy cưới, nắm tay nhau chạy trên đường phố của một đất nước xa lạ. Cảnh tượng mơ màng và lãng mạn, khiến trái tim mọi người đập nhanh. Cảm giác hạnh phúc tự nhiên và nụ cười rạng rỡ khiến cư dân mạng phải thốt lên, quá ngọt ngào. Khoảnh khắc Từ Khải ôm Đàm Tùng Vận cũng lan truyền trên mạng. Ngọt ngào đến mức kỳ vọng của người hâm mộ không thể chờ đợi để xem phim truyện và sẵn sàng ghép đôi. Những điểm nổi bật của Em đẹp hơn ánh sao 6. Đạo diễn Trần Xương Lạc, mẹ đẻ của dòng phim tình cảm lãng mạn hiện đại. Em đẹp hơn ánh sao được đạo diễn bởi Trần Sướng. Tốt nghiệp Học viện Hí kịch Trung ương và từng sản xuất nhiều bộ phim truyền hình ăn khách như Anh thích em, Vòng xoay định mệnh năm 2021 và Yêu em đi năm 2023. Trần Xương rất giỏi trong việc sáng tạo ra những bộ phim truyền hình về chủ đề thú cưng và nơi làm việc hiện đại. Từ những cảnh ngọt ngào trong đoạn giới thiệu, chẳng hạn như cảnh Đàm Tùng Vận mặc váy cưới, lời tỏ tình đầy tình cảm của Hứa Khải, cho đến nụ hôn lãng mạn của hai người trong bồn tắm, mọi người đều tràn đầy kỳ vọng vào bộ phim mới này.
Trần Sướng một lần nữa chứng minh tài năng xuất chúng của mình trong lĩnh vực phim truyền hình thú cưng ngọt ngào. Cô được ca ngợi là mẹ của phim truyền hình thú cưng ngọt ngào hiện đại. Em đẹp hơn ánh sao, phim Trung Quốc 2024 tập 1 đến tập 5. Sau khi Hàn Đình trở về Trung Quốc, anh gặp lại Kỷ Hành, người mà anh đã nhiều năm không gặp. Buổi tối, hai người cùng tham gia một sự kiện xã giao. Hàn Đình thấy Cơ Hành không thoải mái nên chủ động bảo cô rời đi. Người lãnh đạo tuyên bố Tiểu Triệu đồng ý hợp tác và sẽ tổ chức tiệc ăn mừng. Kỷ Tinh được lãnh đạo công nhận và nhận được kết quả đánh giá tích cực. Nhưng các đồng nghiệp hiểu lầm rằng cô có quan hệ ngoài luồng với Hàn Đình và phớt lờ cô. Sau đó, trong một chuyến công tác, Kỷ Tinh nhìn thấy bệnh nhân xếp hàng trong bệnh viện. Nhận ra tầm quan trọng của robot và chủ động khắc phục sự cố hệ thống y tế thông minh. Sau khi trở về, nhóm trưởng tăng khối lượng công việc để chèn ép. Sau khi quyết định khởi nghiệp kinh doanh, bạn trai của Kỷ Tinh là Sao Di Chen đã ủng hộ cô vô điều kiện và thậm chí còn cung cấp tiền đặt cọc. Hàn Đình lo lắng Kỷ Hành không có kinh nghiệm và tiền bạc, nhưng Kỷ Hành vẫn kiên trì nêu ra ý kiến của mình. Cuối cùng, Hàn Đình đề nghị hợp tác nhưng bị Kỷ Hưng từ chối. Em đẹp hơn ánh sao, phim Trung Quốc 2024 tập 6 đến tập 10. Tô Chí Châu đề nghị Kỷ Hành xem xét lại việc sử dụng Đông Dương làm căn cứ thử nghiệm. Nhưng Kỷ Hành không hài lòng vì Tô Chí Châu bị mua chuộc quá nhanh. Hàn Đình chờ Cơ Hành thất bại trong dự án kinh doanh của mình rồi mới đầu tư vào Đông Dương. Ngược lại, Đường Tùng đề nghị Hàn Đình trực tiếp thổ lộ tình cảm, nhưng Hàn Đình từ chối. Kỷ Hành và Thiệu Dật Thần đã kỷ niệm ngày cưới, nhưng Kỷ Hành bận rộn với sự nghiệp và không muốn kết hôn. Giai đoạn khởi trả lương cho nhân viên. Sau đó, Hàn Đình đề xuất tài trợ có điều kiện, Kỷ Hành vui vẻ chấp nhận. Bạn trai của Kỷ Tinh là Sao Di Chen ủng hộ cô khởi nghiệp, nhưng dần dần cảm thấy lạc lõng, mối quan hệ của họ trở nên có phần tinh tế. Hàn Đình cảm thấy buồn khi thấy Kỷ Hành đeo nhẫn ở ngón áp út. Sau đó, Thiệu Dật Thần bình tĩnh chia tay Kỷ Hành rất kinh ngạc, buổi tối anh ta đi quán bar uống rượu say. Ngày hôm sau Kỷ Hành phát hiện Hàn Đình đã nhìn thấy hành vi điên rồ của anh ta tối qua, anh ta cảm thấy xấu hổ. Em đẹp hơn ánh sao, phim Trung Quốc 2024 tập 11-14. Kỷ Tinh muốn mua một máy in 3D cao cấp và bị Hàn Đình nghe thấy. Hàn Đình đề nghị giúp đỡ nhưng muốn có thêm cổ phần, nhưng Kỷ Tinh đã từ chối. Lý Lệ nói rằng Kỷ Hành và Hàn Đình có quan hệ tốt máy in để đàm phán. Nhà sản xuất máy in đã đồng ý và giảm giá. Nhưng Hàn Đình nghe thấy và nhắc nhở Kỷ Hành không nên mạo hiểm nếu anh ta không chịu được áp lực. Hàn Đình biết Kỷ Hành bị bệnh viện từ chối nên đặc biệt mời Kỷ Hành đến dự tiệc tối của Lý Toàn An. Đêm giao thừa, Tô Chí Châu đã chu đáo chuẩn bị quà tặng cho nhân viên, còn Kỷ Hưng cũng tặng mọi người bao lì xì lớn màu đỏ. Kỷ Hành đang làm thêm giờ một mình, gặp Lục Lâm Gia. Lục Lâm Gia nói với Hàn Đình rằng Kỷ Hành đang đón năm mới một mình, vì vậy Hàn Đình vội vã ra ngoài tìm cô. Bố mẹ của Kỷ Tinh rất biết ơn sự chăm sóc và ủng hộ chân thành của Hàn Đình nên đã chủ động mời.